Gabriela Diana Villero là một cô gái trẻ người Argentina, học lớp 12 và đang đối mặt với nhiều khó khăn trong cuộc sống. Cô biến mất vào ngày 29 tháng 7 năm 2016, chỉ vài tháng trước khi năm học kết thúc. Sự mất tích đầy bí ẩn này đã kéo theo một cuộc điều tra gian nan, và sau đó là phát hiện kinh hoàng. Kẻ ra tay sát hại Gabriela không ai khác chính là chú ruột của cô. Vậy điều gì đã thực sự xảy ra với Gabriela trong những giờ phút cuối cùng? Những bí mật đen tối nào đã bị che giấu bấy lâu đằng sau bức màn gia đình tưởng chừng êm ấm ấy? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào vụ án chấn động Argentina này, nơi sự thật kinh hoàng vượt xa những gì bạn có thể tưởng tượng. Đừng quên like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã luôn ủng hộ kênh. Gabriela Diana Villero sinh năm 1998 tại Argentina, trong một gia đình gốc Bolivia. Biến cố ập đến từ sớm khi bố mẹ ly hôn lúc cô mới lên 6. Gabriela lớn lên cùng mẹ, bà Liliana Chambi, và cha dượng, ông Cesar Garcia, tại khu Villa Lugano, Buenos Aires. Dưới mái nhà ấy còn có bà ngoại, dì, chồng của dì, một số người thuê trọ và em gái Sunilda, người kém Gabriela 4 tuổi. Gabriela cũng có 2 người em khác cha. Được biết đến là một cô gái trầm tính và giản dị, Gabriela tránh xa những nơi ồn ào náo nhiệt. Cô không mấy hứng thú với tiệc tùng, thích ăn mặc kín đáo và ít khi trang điểm. Tuy nhiên, đằng sau vẻ ngoài điềm đạm ấy, Gabriela cũng có những nét nổi loạn của tuổi trẻ. Những căng thẳng trong gia đình khiến cô và em gái Sunilda từng bỏ nhà, tìm đến sống tạm nhà cô họ Marisol suốt một tuần lễ để tránh xung đột. Gabriela nhiều lần bày tỏ nguyện vọng được sống cùng bố ruột để thoát khỏi những mâu thuẫn triền miên. Tuy nhiên, điều này không bao giờ thành hiện thực vì bố cô đã có gia đình mới và bận rộn với cuộc sống riêng. Năm 2016, Gabriela đang học lớp 12. Hoàn cảnh kinh tế khó khăn không cho phép cô nhận được sự hỗ trợ đầy đủ từ gia đình, buộc cô phải tự trang trải. Không có máy tính hay Internet ở nhà, Gabriela và Sunilda thường xuyên đến một quán Internet gần nhà, cách đó chỉ vài bước chân. Chiều thứ Sáu, ngày 29 tháng 7 năm 2016, tưởng chừng như một ngày bình thường, lại chính là khởi đầu bi kịch. Gabriela rời nhà cùng em gái Sunilda, dự định đến quán Internet. Nhưng cách quán Internet 2 dãy nhà, cô bất ngờ thay đổi kế hoạch, bảo với Sunilda rằng mình sẽ đợi bạn trai, một chàng trai 20 tuổi mà cô đã hẹn từ trước. Vài giờ sau, bạn trai của Gabriela đến nhà tìm cô và hỏi mẹ cô về tung tích của cô. Mọi người ngầm hiểu rằng đôi trẻ có thể đang ở cùng nhau. Nhưng sự lo lắng hiện rõ trên khuôn mặt chàng trai, khiến mọi người bắt đầu cảm thấy có gì đó không ổn. Gabriela đã biến mất, chỉ cách nhà vỏn vẹn 5 dãy nhà, và người cuối cùng nhìn thấy cô là em gái Sunilda. Gia đình lập tức triển khai tìm kiếm, tập trung vào gia đình bên nội, nơi Gabriela từng tìm đến trước đây. Tuy nhiên, người cô khẳng định không gặp Gabriela và không thể liên lạc được với cô. Cảm giác lo lắng bao trùm cả gia đình, và mẹ của Gabriela lập tức trình báo sự việc lên đồn cảnh sát số 48. Một chi tiết đáng chú ý, điện thoại của Gabriela vẫn hoạt động ít nhất đến 7 giờ tối hôm đó. Theo một số nguồn tin, tài khoản mạng xã hội của cô thậm chí vẫn có dấu hiệu hoạt động sau thời điểm này. Người thân đã cố gắng liên lạc qua tin nhắn trực tuyến và nhận thấy tin nhắn đã được đọc, nhưng không có bất kỳ hồi âm nào từ Gabriela. Sáng sớm thứ Bảy, khi không thể chờ đợi thêm, gia đình Gabriela do mẹ cô dẫn đầu đã tổ chức một cuộc biểu tình nhỏ, kêu gọi sự giúp đỡ từ hàng xóm để tìm kiếm bất kỳ thông tin hay manh mối nào về cô gái trẻ mất tích. Song song với nỗ lực tìm kiếm của gia đình, cảnh sát cũng tiến hành điều tra. Ban đầu, họ đã liên lạc với người cô bên nội của Gabriela để thu thập thêm thông tin về bố ruột của cô. Khi được thông báo, người bố ban đầu nghĩ đây là một trò đùa ác ý, bởi ông từng nhận được những cuộc gọi tương tự trước đây. Thái độ hoài nghi của ông khiến cảnh sát gặp không ít khó khăn trong việc khai thác thông tin ban đầu. Tuy nhiên, qua nhiều cuộc thẩm vấn với Sunilda, người thân, bạn bè và bạn học của Gabriela, cảnh sát dần ghép các manh mối và phát hiện những chi tiết đáng ngại. Họ bắt đầu nghi ngờ một người có khả năng đã gặp Gabriela
vào chiều thứ Sáu định mệnh. Một số hàng xóm kể rằng họ từng thấy Gabriella nắm tay và đi dạo với một người đàn ông lớn tuổi hơn. Tuy nhiên, do e ngại gia đình Gabriella, họ giữ im lặng cho đến khi những lời đồn này lan đến tai người cô. Cô của Gabriella ngay lập tức báo cáo thông tin cho cảnh sát. Điều này được củng cố bởi lời kể từ một người hàng xóm khác, người tiết lộ một chi tiết gây sốc. Vài tháng trước, bà từng bắt gặp Gabriella ngồi trên đùi một người đàn ông trên xe buýt và được ông ta vuốt tóc. Khi được hỏi liệu đó có phải bạn trai của mình không, Gabriella trả lời rằng đó là chú của cô. Thông tin này khiến cuộc điều tra lập tức trở nên khẩn cấp. Cảnh sát nhanh chóng xác định danh tính của người đàn ông bí ẩn. Và sự thật đã khiến gia đình Gabriella hoàn toàn choáng váng. Đó chính là Nestor Quintana, dượng của Gabriella, chồng của dì Elizabeth Chamby. Nestor sinh ngày 18 tháng 8 năm 1986 tại Alvia, tỉnh Corrientes, là một hạ sĩ cảnh sát thuộc lực lượng cảnh sát biển Argentina, bắt đầu công tác từ tháng 2 năm 2016. Được biết, vài tháng trước khi sự việc xảy ra, Nestor và vợ từng sống chung nhà với Gabriella. Tuy nhiên, sau khi ly thân, anh ta đã chuyển ra ngoài và thuê một phòng trọ gần nhà gia đình Gabriella. Việc một người thân trong gia đình lại là một sĩ quan cảnh sát trở thành nghi phạm chính trong vụ án đã khiến sự việc càng thêm phức tạp và gây chấn động dư luận. Nestor bị triệu tập tới đồn cảnh sát để thẩm vấn 3 lần. Mỗi vòng thẩm vấn đều khiến căng thẳng leo thang. Bởi những lời khai của anh ta xuất hiện nhiều mâu thuẫn đáng ngờ. Tuy nhiên, sau mỗi lần thẩm vấn, Nestor đều được thả ra do thiếu bằng chứng cụ thể. Dù vậy, cảnh sát không từ bỏ nghi ngờ và tiếp tục thu thập chứng cứ. Cuối cùng, không thể chịu đựng nổi sức ép tâm lý, Nestor đã tự ra trình diện tại đồn cảnh sát. Cảnh sát nghi ngờ rằng giữa Nestor và Gabriella tồn tại một mối quan hệ vượt quá giới hạn thông thường của chú và cháu gái. Trong những lần thẩm vấn tiếp theo, lời khai của Nestor xuất hiện thêm nhiều sơ hở. Anh ta tỏ ra vô cùng lo lắng và lúng túng, thậm chí không thể nhớ chính xác lần cuối cùng mình gặp Gabriella là khi nào. Khi bị truy vấn về chiếc điện thoại của mình, Nestor khai rằng nó đã bị cướp tại khu La Boca, Buenos Aires. Anh ta cũng khai rằng trong vụ cướp, mình bị mất 5.000 peso Argentina. Tuy nhiên, anh ta không thể nhớ nổi mình đã rút số tiền này từ cây ATM nào. Dưới sức ép ngày càng lớn từ cảnh sát, cùng với những bằng chứng không thể chối cãi, cuối cùng Nestor đã thú nhận một tội ác kinh hoàng. Anh ta biết Gabriella đang ở đâu và cô bé đã qua đời. Lời thú tội này đã mở ra một chương mới đầy đau đớn cho gia đình Gabriella, đánh dấu khởi đầu một cuộc hành trình dài nhằm đòi lại công lý cho cô gái trẻ xấu số. Trong lời thú tội, Nestor khai rằng thi thể Gabriella đang ở trong phòng trọ mà anh ta thuê. Địa điểm này nằm rất gần nhà của Gabriella và cũng chính là nơi cô đã chia tay em gái mình trước khi biến mất. Theo lời khai ban đầu của Nestor, giữa hắn và Gabriella đã xảy ra một cuộc tranh cãi gay gắt. Trong lúc xô xát, hắn đã vô tình sát hại cô. Cảnh sát ngay lập tức đến phòng trọ của Nestor để xác minh lời khai. Tối ngày 2 tháng 8, cảnh sát tiến hành khám xét phòng trọ của Nestor Quintana và phát hiện thi thể Gabriella được bọc trong một tấm ga trải giường, đặt bên trong 4 túi rác. Ngay lập tức, đội pháp y di động được điều động đến hiện trường để xác định nguyên nhân tử vong. Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy Gabriella đã tử vong do ngạt thở. Các chuyên gia pháp y kết luận rằng vụ án mạng xảy ra không lâu sau khi Gabriella mất tích. Tuy nhiên, thời gian chính xác vẫn chưa được công bố. Phát hiện kinh hoàng này đã khiến gia đình Gabriella hoàn toàn suy sụp. Không ai có thể ngờ rằng một hành động tàn bạo như vậy là do chính người thân trong gia đình gây ra. Cha dượng của Gabriella, ông Cesar Garcia, không giấu được sự đau buồn khi chia sẻ với báo giới. Đối với ông, đây là một cú sốc quá lớn. Trong suốt những năm sống chung dưới một mái nhà, ông chưa từng nhận thấy bất kỳ dấu hiệu mâu thuẫn nào giữa Nestor và Gabriella. Mối quan hệ giữa hai người vẫn luôn được xem là bình thường như bao cặp chú cháu khác. Tuy nhiên, chính sự bình thường giả tạo này lại càng làm cho tội ác của Nestor trở nên tàn nhẫn và khó có thể tha thứ. Bí mật kinh hoàng đằng sau vỏ bọc gia đình êm ấm
cuối cùng cũng được phơi bày. Mối quan hệ giữa Nestor và Gabriela không chỉ đơn thuần là chú và cháu gái. Trong lời khai, Nestor thừa nhận rằng mối quan hệ bất chính giữa hai người chính là nguyên nhân dẫn đến sự đổ vỡ hôn nhân của anh ta, cũng như việc anh ta thuê phòng trọ gần nhà gia đình Gabriela. Căn phòng trọ nơi phát hiện thi thể Gabriela thực chất là địa điểm mà Nestor và Gabriela thường xuyên lén lút gặp gỡ. Lời khai của Nestor được củng cố bởi những lời xác nhận từ Sunilda, em gái Gabriela, và một số người quen biết. Họ cho biết rằng Nestor thường xuyên tỏ ra ghen tuông với Gabriela, đặc biệt khi cô bắt đầu hẹn hò với một chàng trai khác. Mối quan hệ vụng trộm và phức tạp này đã gây ra nhiều mâu thuẫn gay gắt, dẫn đến kết cục đau lòng. Những ngày sau khi sự thật được tiết lộ, nỗi đau đớn và phẫn nộ của gia đình Gabriela đã biến thành hành động. Gia đình cô cùng hàng xóm tổ chức một cuộc biểu tình trước cổng đồn cảnh sát, nơi tiếp nhận đơn tố cáo, để đòi lại công lý cho Gabriela. Những tiếng hô vang đòi chấm dứt nạn bạo hành và sát hại phụ nữ, cùng yêu cầu trừng trị nghiêm khắc Nestor theo pháp luật, đã thu hút sự chú ý mạnh mẽ từ dư luận. Tuy nhiên, tại phiên tòa, một diễn biến bất ngờ đã xảy ra. Nestor rút lại lời thú tội ban đầu, tuyên bố rằng mình bị cảnh sát ép cung và khai báo trong tình trạng không tỉnh táo. Anh ta khẳng định rằng dù đã yêu cầu được gặp luật sư ngay từ đầu, nhưng yêu cầu này bị từ chối vì cảnh sát cho rằng anh ta chỉ là nhân chứng đang khai báo dưới sự tuyên thệ. Mặc dù Nestor phủ nhận lời khai trước đó, nhưng các bằng chứng khác, đặc biệt là việc thi thể Gabriela được tìm thấy chính xác tại địa điểm mà hắn ta đã chỉ trong lời thú tội ban đầu, đã củng cố cáo buộc chống lại hắn. Phiên tòa xét xử Nestor Quintana chính thức diễn ra vào tháng 3 năm 2018. Tại tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cáo buộc Nestor tội sát hại với 2 tình tiết tăng nặng: lợi dụng mối quan hệ gia đình và sát hại liên quan đến bạo lực giới. Viện Kiểm sát khẳng định rằng có đủ bằng chứng để kết luận Nestor là hung thủ, bao gồm việc thi thể Gabriela được phát hiện trong tình trạng bị bọc trong túi rác tại chính nhà trọ của anh ta. Một chi tiết trùng khớp hoàn toàn với lời khai ban đầu. Mặc dù Nestor không có tiền án tiền sự và có công việc ổn định, những yếu tố này chỉ được xem là tình tiết giảm nhẹ. Viện Kiểm sát vẫn kiên quyết đề nghị mức án tù chung thân. Theo lập luận của họ, tuổi đời còn rất trẻ của Gabriela, niềm tin cô dành cho Nestor, tình trạng thương tâm của thi thể nạn nhân và đặc biệt là hành vi che giấu sự thật của Nestor trong quá trình điều tra là những căn cứ đủ để yêu cầu mức án nghiêm khắc nhất. Đại diện pháp lý của gia đình Gabriela, luật sư Mariela Manseli, đưa ra cáo buộc Nestor phạm tội sát hại với 3 tình tiết tăng nặng: hành hạ nạn nhân dã man, sát hại có tính toán và sát hại phụ nữ vì giới tính. Trong phần tranh luận, luật sư Manseli khẳng định rằng tội ác của Nestor đã được chứng minh bằng những bằng chứng không thể chối cãi. Luật sư Manseli nêu rõ rằng vào ngày thứ Sáu, 29 tháng 7 năm 2016, Nestor đã gọi điện hẹn gặp Gabriela. Sau đó, hắn đưa cô đến phòng trọ của mình, sát hại một cách dã man, rồi bọc thi thể cô vào túi rác nhằm che giấu tội ác. Nestor đã lợi dụng quyền lực, sức mạnh và sự kiểm soát của mình để thực hiện hành vi tàn bạo này. Cáo buộc của luật sư Mariela Manseli còn được củng cố bởi những lời khai liên quan đến việc Nestor thường xuyên bạo hành, quấy rối và đe dọa Gabriela, đồng thời kiểm soát chặt chẽ cuộc sống của cô. Luật sư Manseli nhấn mạnh rằng vụ án mạng này phản ánh một vấn nạn xã hội nhức nhối, định kiến bạo lực nam giới, coi phụ nữ là tài sản thuộc về nam giới. Những định kiến này không chỉ tước đoạt quyền tự do yêu đương của phụ nữ, mà còn khiến họ sống trong sợ hãi, bị đe dọa, cưỡng ép và bạo hành. Dựa trên những thương tích được ghi nhận trong báo cáo pháp y, luật sư Manseli khẳng định rằng Gabriela đã bị sát hại một cách tàn nhẫn và dã man. Hành vi phạm tội của Nestor được lên kế hoạch kỹ lưỡng. Hắn đã dụ dỗ Gabriela đến một địa điểm vắng vẻ, nơi hắn đảm bảo an toàn cho bản thân và khiến cô không thể tự vệ. Luật sư Manseli cũng nhấn mạnh rằng việc Nestor là một sĩ quan cảnh sát, người được đào tạo để bảo vệ người dân, lại phạm tội ác nghiêm trọng như vậy, cần phải được xem xét là một tình tiết tăng nặng. Với tất cả các bằng chứng và lập luận trên, bà đã đề nghị mức án tù chung thân cho bị cáo Nestor Quintana. Về phía bị cáo,
luật sư bào chữa, tiến sĩ Jorge Guillermo Campora, lập luận rằng thân chủ của mình đã bị vi phạm các quyền cơ bản trong quá trình điều tra. Ông Campora cho rằng lời thú tội tự nguyện ban đầu của Nestor không hợp lệ vì nó được đưa ra trong điều kiện không đảm bảo tính khách quan. Theo luật sư, Nestor đã không đủ tỉnh táo để đưa ra một lời khai hợp pháp vì hắn ta hành động trong trạng thái lo lắng, bị ép buộc về mặt tinh thần và thiếu tự do ý chí. Do đó, ông yêu cầu hủy bỏ biên bản lời khai, cho rằng nó không có giá trị pháp lý vì được thực hiện tại đồn cảnh sát mà không có sự giám sát của thẩm phán. Ngoài ra, luật sư Campora còn yêu cầu điều tra thêm danh tính của một người đàn ông không rõ lai lịch dựa trên kết quả xét nghiệm ADN tìm thấy trên thi thể Gabriela. Ông cũng phản đối cáo buộc sát hại với tình tiết tăng nặng liên quan đến mối quan hệ gia đình, cho rằng mối quan hệ giữa Nestor và Gabriela không phải là quan hệ huyết thống trực tiếp và không nên áp dụng tình tiết này. Cuối cùng, ông Campora lập luận rằng không có đủ bằng chứng để kết luận vụ án là sát hại phụ nữ liên quan đến bạo lực giới. Tuy nhiên, tòa án đã bác bỏ toàn bộ các yêu cầu của luật sư bào chữa. Tòa án nhấn mạnh rằng mặc dù Nestor đã rút lại lời khai, nhưng những bằng chứng khác, bao gồm việc thi thể Gabriela được tìm thấy tại chính nơi Nestor đã chỉ trong lời thú tội ban đầu, cùng dấu vết ADN của Nestor trên thi thể nạn nhân, đủ để chứng minh tội ác của hắn. Một tháng sau, vào tháng 4 năm 2018, tòa án tuyên bố Nestor Quintana phạm tội sát hại với 2 tình tiết tăng nặng: sát hại có quan hệ gia đình và sát hại phụ nữ liên quan đến bạo lực giới. Nestor bị tuyên án tù chung thân. Bản án này sau đó đã được Tòa án Hình sự và Cải huấn Quốc gia xem xét lại một cách kỹ lưỡng vào tháng 5 năm 2021 và quyết định giữ nguyên. Vụ án mạng thương tâm của Gabriela Diana Villarro để lại những bài học đau xót và những câu hỏi dây dứt về trách nhiệm của gia đình, xã hội và hệ thống pháp luật trong việc bảo vệ phụ nữ khỏi bạo lực. Liệu chúng ta đã làm đủ để lắng nghe, thấu hiểu và hỗ trợ những người phụ nữ đang âm thầm chịu đựng sự bạo hành? Hệ thống pháp luật đã đủ mạnh mẽ để răn đe và trừng trị những kẻ thủ ác chưa? Và quan trọng hơn, chúng ta cần làm gì để ngăn chặn những bi kịch tương tự trong tương lai? Vụ án này cũng là một lời nhắc nhở mạnh mẽ về tầm quan trọng của giáo dục về bình đẳng giới và tôn trọng phụ nữ, bắt đầu từ trong gia đình và nhà trường. Chỉ khi nào chúng ta loại bỏ được các định kiến giới tính coi phụ nữ là sở hữu của nam giới, thì mới có thể hy vọng xây dựng một xã hội an toàn và công bằng hơn cho tất cả mọi người. Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn về vụ án này ở phần bình luận bên dưới. Bạn nghĩ gì về bản án dành cho Nestor Quintana? Đừng quên like, share video này để lan tỏa thông điệp ý nghĩa đến cộng đồng và subscribe kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để theo dõi những vụ án tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi.